bạn đang tư duy để vươn tới cái tầm cao ha. Bạn cần chắc chắn về cái bản thân trước khi chúng ta có thể chiến thắng. Cái trận chiến của cuộc đời á, không phải bao giờ cũng thuộc về những người nhanh hay chậm hết á, mà sớm hay muộn người chiến thắng chính là những người mà suy nghĩ mình có thể làm được ha. Chúc tất cả anh chị và các bạn sức khỏe, hạnh phúc, bình an. Các anh chị và các bạn nhớ đăng ký kênh, chúng ta học các bạn tuyệt vời ha.